Sau với sự giúp đỡ của rất nhiều người để giải quyết kiếp nạn xe máy thì mình đã đến được địa điểm đầu tiên trong hành trình đi dọc Quảng Trị, đó là địa đạo Vinh Mốc. Chắc em chuyển khoản á? dạ không trả tiền mặt. Cảm nhận đầu tiên khi đến với địa đạo Vĩnh Mốc là khung cảnh ở phía Bình Tĩnh rất là yên bình. Đến này đây cây cối và sinh hoạt liều lo, nhưng mà rất là khó có thể ngờ được là ở bên dưới và có cả một thế giới. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi xem. Trời ơi, thật sự là đến những nơi như thế mình vẫn cứ cảm thấy sợ, sâu hun hút. Chị có đèn không ta? Bị chặn rồi. Ở đây là một cửa mà đã bị chặn lại. May ghê, sợ quá. Đúng là mình đã đọc được là có một số cửa hầm thì đã bị hư hại nghiêm trọng, do đó thì ban quản lý di tích đã đóng cửa để mà tránh nguy hiểm cho khách tham quan. Mình khá là sợ những cái khu vực tối và chật hẹp, nhưng mà sẽ lấy hết sự dũng cảm để đi tham quan. Nhưng mà khuôn viên ở phía trên thì thực sự rất là thư giãn, rất là yên bình. Đây là một chiếc giếng thông hơi. Và đúng như tên gọi của nó thì chiếc giếng thông hơi này sẽ dùng để thông hơi cho các đường hầm ở phía dưới. Quay chỗนี้là phải cầm điện thoại thật chặt. Những chiếc giếng thông hơi như thế thì không chỉ có tác dụng thông hơi như đã nói, mà còn có tác dụng là để vận chuyển đất đá trong quá trình đào ra ngoài. Mình nghĩ đấy là một cái ròng rọc. Bên cạnh những cái hệ thống hầm hao rất là quy mô công phu ở phía dưới mặt đất thì ở địa đạo Vĩnh Mốc cũng có hệ thống hầm chữ A, là những cái hầm mà nóng như thế. Mình nghĩ là dùng để tránh bom đạn. Đây, cái có hình chữ A. Các hầm hao và canh rạch thì tất nhiên là những cái phần không thể thiếu ở bất cứ chiến địa nào. Đây, xin giới thiệu với khán giả chân dung của một cái hố bom. Đây là một hố bom khá cạn. Không biết đối với các bạn ở những vùng khác thì như rằng, còn đối với dân Quảng Bình và Quảng Trị thì hố bom là một cái hình ảnh rất là quen thuộc và gần như là một người bạn tuổi thơ của đám trẻ con. Ở những vùng như Quảng Bình và Quảng Trị thì hố bom xuất hiện rất nhiều, hầu như là ở tất cả các làng xã đều có rất nhiều hố bom. Và hồi nhỏ thì bọn mình chờ đến lúc trời mưa nước ở đây thì sẽ ra để câu cá. Tồn tại hay không tồn tại? Một số khách người Úc khi đến đây đã để lại lời nhận xét, đó là địa đạo Vĩnh Mốc là một trong những thành tựu kỹ thuật vĩ đại nhất của thế kỷ 20 và là một trong những chiến thắng oanh liệt nhất của loài người trong cuộc đấu tranh vì sự sinh tồn.
mọi người ra ngoài hết rồi thì mình mới dám nói to. Thực sự là ở trong ngôi nhà trưng bày bổ sung này thì nhìn vô tất cả các hình ảnh mình đều muốn quay và chụp lại, tại vì tất cả hình ảnh đều rất là ấn tượng, từ quá trình đào hầm cho đến cuộc sống sinh hoạt của người dân ở dưới địa đạo. Đây là sổ lưu niệm. Khi đến với các bảo tàng và các khu trưng bày thì mình rất là thích đọc những cái cuốn sổ lưu niệm này. Thế ví dụ như đây là lời của một em bé tên Hà Giang màu đỏ. Đây là lần đầu tiên cháu đến đây. Ấn tượng đầu tiên của cháu khi đến đây là nơi đây tuyệt vời. Cháu cảm thấy biết ơn rất nhiều về nơi này. Chính cháu là người con Quảng Trị nhưng vẫn có cảm xúc khi xem những hình ảnh nơi đây. Cháu thật sự biết ơn những người đã hy sinh vì Tổ quốc để chúng cháu có được hòa bình như hôm nay. Đây, tự do cho Việt Nam và tự do cho Palestine. Tự do, hòa bình không phải dễ có được, và có được thì bây giờ nhất định phải giữ. Có lẽ càng trưởng thành trong suy nghĩ, người ta càng hướng về nguồn cội, càng lớn càng mong muốn hiểu hơn về lịch sử Việt, về chiến tranh, về sự anh dũng hy sinh, càng trân trọng cuộc sống hiện tại. Cực kỳ xúc động. Đây là một bảo tàng nhỏ thôi nhưng mà có rất nhiều tư liệu hay. Nói chung là các bạn nên đến. Những người đi họ chỉ bị mệt và kiểu bị mồ hôi thôi. Mình tưởng ai cũng xúc động đến mức khóc. Nhầm gì thiệt. Nhưng mà chỗ này đẹp thiệt á. Đến chơi thôi cũng được. Không cần đam mê tìm hiểu khám phá cái gì hết. Đến chơi thôi cũng được. Rồi cuối cùng chúng ta cũng đến được với một cửa hầm mà đang còn hoạt động. Mình sẽ đưa các bạn vào một chuyến hành trình vào lòng đất. Trời ơi. Sao không nên đón gì đi. Cũng có điện mà. Sự đó mình biết những chỗ đi ăn. Sao vậy? Ôi trời ơi, thật sự luôn. Không biết gì rằng, nhưng mà tôi luôn sợ những không gian này. Mình vô một số cái học á, rất sợ ngay. Nhưng mà ở địa đạo, đấy là đầu tiên mình xuống địa đạo và mình cảm thấy là hẳn là thoải mái hơn mình tưởng. Mình đã mường tượng là các địa đạo sẽ chật hẹp giống như những cái hầm khai thác than ngày xưa, tưởng là sẽ phải đi khom và sẽ bị hơi các thứ, nhưng mà thực sự là một công trình vĩ đại. Địa đạo Vĩnh Mốc thì sẽ được chia làm 3 tầng như đi, nó sẽ có được thiết kế để mà có thể sinh hoạt ở phía bên dưới. Chúng ta đang đi xuống phía sâu dưới lòng đất. Ôi mẹ ơi, đây mình gặp một mẫu hình rồi. Nói chung là cũng nên đi với ai đó nữa cho đỡ sợ. Đây là một cái ô để mà một gia đình có thể sinh hoạt ở bên trong. Mô tả cảnh sinh hoạt của một gia đình. Hai ông bà đang ngồi ăn cơm ở trong hầm. Những cái khu vực như đi đã được phân chia đều. Đây. Quá tối cho nên mọi người không thể thấy được. Mình đang lấy đèn pin của điện thoại để soi. Đây là mô tả cuộc sống của một gia đình ở bên dưới địa đạo Vĩnh Mốc. Tất những cái ô như đi là được phân bố đều.
Thì tất cả những cái nhạc đào này đều được thực hiện bằng sức người. Cực kỳ ấn tượng. Giờ sắp định phải kiếm rồi. Nghe tiếng. Mình vừa gặp anh nghĩ là mình gặp hai bọn mình đều đi một mình sẽ dẫn anh đi xem. Và đúng là buổi chiều cáo của anh đi thế nhưng phải không? Anh đi đến từ Đức. Vô đây để nè. Vô đây để tránh. Ôi, những người nước ngoài thì đi đào đúng là cả nhỏ phải không xuống. I think it's kind of small for you. Yeah. Có những người đi là nên giúp mình đỡ sợ. Người nước ngoài đi đúng là phải không. Into the waste. Có rất nhiều cổng để mà đi ra, nhưng mà mình sẽ đi theo hướng dẫn để mà có thể xem xét được tất cả. Đây là nhà Hồ Sinh. Một cảnh xinh đẹp ở trong địa đạo. I've been here before. You But go the- there? No, but No I went way. this way. But I'm going back the other way. Thank you. Okay. Bye. Bye bye. Đường ở đây thì kiểu không phải là để mà dành để tham quan đâu. Nhưng để không để bấm quan. Đây một khu vực khá là quan trọng của địa đạo. Hội trường, nơi hội họp, tuyên truyền. Ue, à đây đây. Các bạn ơi, đây có một chiếc biển. Có thể thấy không? Bảng tính. Đó, bảng tính. Đúng chất của phòng học luôn. Trời ơi, ở đây là có một cái gì đây. Và thực sự là không phải chỉ mỗi ở địa đạo Vinmec đâu, mà là đi bất cứ cái khu di tích, khu bảo tàng mộ thì mình cũng rất là sợ các mô hình. Không biết đi đâu. Đây để là các ông cha ta hồi xưa mà có điện thoại thì cũng không giải trí ở dưới địa đạo được. Tất nhiên là dưới kia sẽ mất sóng rồi. Thực sự là đi đến tầng 2 thì là mình đã phải vận dụng hết can đảm rồi. Tầng 3 là chờ đơn sau có người đi cùng. Nhưng mà khi gặp hội nghị thì mình đã tất nhiên là sẽ đi kể. Nhìn hình ảnh mấy người cùng lại muốn cười. Tầng 3 ta đến chinh phục người này. Ja, lite halt. Yeah. Ja, wat klein je bent. Và khi đi xuống tầng 3 thì mình đang cách mặt đất độ sâu khoảng 20 đến 23 mét. Giếng nước. Als je daar staat, Vẫn có nước của bạn à. Trời ơi, rơi xuống chỗนี้thì phải biết môn thực ra hẳn cũng chạy số đúng không? Đây, cái đấy. Nhưng mà rơi xuống thì vẫn. Chỗ đi là có mạch nước rồi nè. Úi xùi, ui, nhà tắm. Nhà tắm đấy không phải là đồ thiên, nhưng mà vẫn có cổng. Còn là ngoài xưa có cửa. Cái đấy càng đi thì càng thấy sâu hơn nổi. Cho họ về đi đuổi này cho nên sẽ đi đuổi này. Sợ con sắp một gạch của mọi người đi nữa. Ôi rắn lì. Rồi rắn mai rồi.
Đấy cũng dần ra ngoài. Và đây là một cái cổng để dẫn ra phía biển. Vinh Mốc có 13 cổng ra vào và có 6 cổng thông lên đồi và 7 cổng thông ra phía biển. Thì đây là một trong những cổng thông ra phía biển. Ô mà ơi. Trời ơi, thực sự rất là vui luôn. Không biết là ở trong cái thời chiến, trong hoàn cảnh chiến tranh thì mọi người có tâm trạng để ngắm cảnh như tất cả khách tham quan lúc đấy không? Nhưng bây giờ đây quá đỉnh. Chưa thì mình mới hiểu vì rằng khi này mọi người thở hồng hộc như rỡ. Khi mình nói về ý tưởng đi Quảng Trị thì người nhà mình đã khá thắc mắc, tại vì Quảng Trị không phải là một cái địa danh phổ biến cho việc du lịch. Nhưng mà mình biết đây là một cái vùng đất lịch sử có rất nhiều điều để khám phá. Và ngày đầu tiên đến đây, việc vào địa đạo Vĩnh Mốc thì đã mang đến cho mình rất nhiều kiến thức mới. Dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay thì đạo diễn Bùi Thạc Chuyên sẽ ra mắt bộ phim có tên Địa Đạo. Tất nhiên là lấy bối cảnh địa đạo Củ Chi, và mọi người có thể ra rạp xem để mà hiểu rõ hơn về cuộc sống của người dân Việt Nam thời chiến ở dưới lòng đất. Và ngày mai thì mình sẽ đến với một cái địa danh cũng rất hay ho khác của Quảng Trị mà chưa thực sự được nhiều người quan tâm. Đó là huyền đảo Cồn Cỏ. Hy vọng là sẽ có người theo dõi hành trình này của mình